kênh YouTube Cuba Quốc đảo xinh tươi. Xin chào các bạn. Chào các bạn, hôm nay chúng tôi muốn chia sẻ với các bạn một tin rất vui. Đó là vụ lúa đầu tiên do phía Việt Nam hỗ trợ canh tác trên đất Cuba đã đạt mức năng suất 7 tấn trên 1 hecta, đánh dấu thành quả tốt đẹp trong mối quan hệ son sắt giữa hai nước kéo dài suốt 65 năm. Đây là thông tin được Đại sứ Cuba Rogelio Polanco Fuentes chia sẻ trong buổi hội kiến Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thanh Nghị chiều ngày 11 tháng 3. Theo Đại sứ Rogelio Polanco Fuentes, dự án thí điểm trồng lúa gạo trên 16 hecta đã đạt năng suất 7 tấn trên ha. Với kế hoạch 2 vụ mỗi năm thì 1 hecta canh tác sẽ đạt 14 tấn lúa. Có thể nói, qua nhiều thăng trầm sóng gió, dự án do Việt Nam hỗ trợ đã được triển khai thành công trên đất Cuba. Từ mô hình thí điểm này, Cuba sẽ nhân rộng để đảm bảo an ninh lương thực, giảm việc chi ngoại tệ nhập khẩu nông sản thiết yếu. Bên cạnh đó, Cuba cũng kêu gọi các doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư trong lĩnh vực chăn nuôi gia súc, gia cầm lấy trứng, sản xuất phân bón, thuốc trừ sâu. Trong tháng 3 năm 2025, đoàn công tác của Tổng công ty Điện lực Việt Nam sẽ sang Cuba khảo sát dự án về điện mặt trời 200 kW. Cuba cam kết tạo các điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Việt Nam đến Cuba, thúc đẩy sự hiện diện của Việt Nam tại Cuba nhiều hơn và ngược lại. Ông Nguyễn Thanh Nghị cho biết trong thời gian qua, Ủy ban Liên Chính phủ và Hội hữu nghị Việt Nam-Cuba đã có nhiều hoạt động chung phù hợp với định hướng tốt đẹp mà hai đảng, hai nhà nước đã đề ra. Trong đó đáng chú ý nhất là đề án trồng lúa tại Cuba nhằm đảm bảo nguồn cung cấp lương thực. Thứ hai là việc Bộ Công Thương đang lập kế hoạch hỗ trợ Cuba phát triển năng lượng tái tạo. Đồng thời Bộ Xây dựng cũng đang tìm cách tăng cường viện trợ cho Cuba. Hai bên cũng đang tập trung tháo gỡ các vướng mắc cho những doanh nghiệp Việt Nam đang hoạt động tại Cuba. Trong thời gian qua, Việt Nam đã hỗ trợ Cuba thực hiện 8 dự án về sản xuất lúa gạo, phát triển cây có hạt, nuôi trồng thủy sản. Các dự án hợp tác đã đạt được nhiều kết quả khả quan, hỗ trợ tích cực cho Cuba trong việc gia tăng sản lượng lương thực, thực phẩm, nâng cao trình độ kỹ thuật và quản lý cho đội ngũ cán bộ trong sản xuất lúa gạo nói riêng, sản xuất nông nghiệp nói chung. Hiện tại, Việt Nam đang tiếp tục hỗ trợ Cuba thực hiện 3 dự án, bao gồm dự án hợp tác Việt Nam-Cuba phát triển sản xuất lúa gạo tại Cuba, dự án hợp tác nuôi trồng thủy sản tại Cuba giai đoạn 2023 đến 2025 và dự án hợp tác sản xuất bắp tại Cuba giai đoạn 2023 đến 2025. Sau hơn 3 tháng triển khai thí điểm mô hình hợp tác trồng lúa giữa doanh nghiệp Việt Nam là công ty trách nhiệm hữu hạn Agri-VMA và người nông dân Cuba tại địa phương, 16 hecta đầu tiên trồng giống lúa CT16 trên tổng số 1.000 hecta đã cho kết quả vượt mong đợi với năng suất bình quân trên 7,2 tấn lúa trên ha. Công ty Agri-VMA đang đầu tư vào lĩnh vực sản xuất, thức ăn chăn nuôi và nông nghiệp tại Cuba. Nông nghiệp là một lĩnh vực Cuba ưu tiên thúc đẩy nhằm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội đến năm 2030. Chủ tịch công ty Agri-VMA Nguyễn Văn Quảng cho biết dự kiến 1.000 hecta lúa do công ty trồng sẽ cho sản lượng trên 10 tấn lúa trên 1 hecta khi đi vào thu hoạch vào tháng 5 tới. Nhờ giống lúa, vật tư và kỹ thuật của các kỹ sư nông nghiệp Việt Nam, sản lượng thu hoạch đã vượt xa so với sản lượng thu hoạch của người nông dân và doanh nghiệp Cuba trước đó khi chỉ đạt khoảng 3 tấn lúa trên 1 hecta. Đại sứ Việt Nam tại Cuba, Lê Quang Long đánh giá cao nỗ lực và năng lực của doanh nghiệp Việt Nam trong thúc đẩy và triển khai thực hiện các sáng kiến, mô hình mới để nâng cao năng suất và chất lượng gieo trồng góp phần vào kế hoạch tự chủ sản xuất, bảo đảm an ninh lương thực của Cuba, đồng thời nắm bắt cơ hội đầu tư tại một địa bàn còn nhiều khó khăn nhưng đầy tiềm năng phát triển. Việc các doanh nghiệp Việt Nam quan tâm tìm hiểu và đầu tư vào thị trường Cuba, nhất là trong lĩnh vực nông nghiệp, cũng thể hiện vai trò và trách nhiệm của doanh nghiệp chung tay phát triển mối quan hệ anh em, hữu nghị truyền thống đặc biệt Việt Nam-Cuba, đặc biệt trong bối cảnh Cuba đang trải qua giai đoạn vô cùng khó khăn về kinh tế xã hội. Video có sử dụng tài liệu của Báo Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam, Báo Quân đội Nhân dân, Báo Sài Gòn Giải phóng, Báo Tuổi Trẻ, Báo Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi chân thành cảm ơn quý cơ quan báo chí đã hỗ trợ chúng tôi thực hiện video này. Ban biên tập kênh YouTube Cuba Quốc đảo xinh tươi, Hội hữu nghị Việt Nam-Cuba Thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh YouTube Cuba Quốc đảo xinh tươi. Nếu các bạn thấy hữu ích, hãy bấm nút like và đăng ký để theo dõi các video tiếp theo.